Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một model đầu VS mà tôi rất là thích. Đó chính là đầu Hitachi, model là VTS10. Thì Hitachi là một hãng cũng rất là nổi tiếng. Tuy nhiên thì những cái đầu Hitachi này hiện nay thì hư hỏng rất nhiều và rất khó sửa. Thì trong tất cả những cái dòng model của Hitachi thì tôi thấy là cái dòng này có vẻ là an toàn và bền nhất. Đặc điểm nhận dạng của những model này là dạng máy đời mới và nó dạng dẹp. Do là máy đời mới cho nên là phần mạch điện này nó được cùng cải tiến rất nhiều. Sử dụng bộ cơ cũng khá là tốt. Và máy này nó còn có một tính năng đặc biệt nữa, đó chính là sensor door, hay còn gọi là cái cửa băng cảm ứng. Đặc biệt là khi chúng ta đưa cái cuốn băng gần thì cửa băng này sẽ mở ra. Trong máy nó sẽ có cảm biến và nó phát hiện ra có một cái vật cản phía trước máy, và khi chúng ta đưa băng vào thì nó sẽ mở cửa ra. Còn nếu chúng ta lấy tay ra thì sau khoảng thời gian thì nó sẽ tự động đóng cửa lại. Cái cửa tự động này cũng rất là hấp dẫn. Cái bộ cơ này chạy cũng khá là tốt. Do đây chính là model SVS cho nên là chất lượng hình ảnh cũng rất tốt. Mặc dù ở đây tôi chỉ phát cũng bằng VS thường thôi, nhưng mà chúng ta thấy là hình ảnh cũng rất là đẹp. Và tiếng hi-fi của những cái dòng này cũng rất hay ha, nó chắc. Không nhất thiết phải là chơi những cái máy quá chất lượng hoặc là những cái máy quá vintage, mà tôi thấy những cái dòng đời mới như vậy chất lượng cũng rất tốt. Tại vì nó kế thừa nhiều những cái công nghệ từ những cái máy đời trước. Bên cạnh đó thì cái phần cơ với phần mạch điện nó cũng cải tiến nhiều, cho nên là những cái dòng máy này chơi cũng khá là an toàn. Phía trước máy này nó chỉ có rất ít những cái phím chức năng, bao gồm là nút nguồn, là nút reset, và ở đây nó có 5 nút thao tác băng cơ bản. Trong cửa bên trái này thì có các chất AV input, có cả S video nữa. Còn bên phải này thì có các nút ghi băng nè, rồi nút chọn kênh, nút nhấn S và S. Nói chung là những nút dùng để thiết lập kênh và hẹn giờ. Đồng hồ hiển thị này thì sáng các nét màu vàng cũng rất bắt mắt, có cả đèn TVU nữa. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem nội thất bên trong của máy. Do là máy đời mới nên là bên trong máy cũng khá nhỏ gọn. Và một cái điều tôi thích nhất ở máy này đó chính là phần bộ nguồn. Tuy là máy S và các đời mới nhưng mà máy này lại sử dụng nguồn biến áp rất là bền, dùng an toàn. Thì đa phần những cái máy S và S đời cao của Bana nè, Victor hoặc Sony nó hay bị cái lỗi nguồn. Đó chính là do sử dụng nguồn xung. Thì cái bộ nguồn nó quyết định rất nhiều đến chất lượng của tín hiệu cũng như là độ bền của máy. Thì nếu như mà sử dụng nguồn xung thì cái tuổi thọ của máy rất là kém. Còn riêng cái dòng máy Hitachi này tôi thấy là nó sử dụng nguồn biến áp như vậy nè, rất là bền, dùng an toàn. Và đặc biệt hơn là những cái dàn tụ nguồn của nó là dùng tụ chất lượng cao, tụ tốt. Máy này có thêm một điểm cộng nữa, đó là sử dụng cái bộ cơ này chạy rất tốt. Cái bộ cơ này chạy cực kỳ ổn định. Thì theo kinh nghiệm sửa máy của tôi thì trong tất cả những cái dòng máy Hitachi với cái bộ cơ này là chạy tốt nhất. Cái phiên bản trước đó và cái phiên bản sau loại dàn cơ này chạy kém, nhưng mà cái loại này có thể nói là bền nhất của Hitachi. Đặc điểm của dàn cơ này là những cái chi tiết bay được thiết kế rất chắc chắn, nó không có đúc những cái chi tiết nhựa giòn và dễ gãy. Và có thêm một điểm cộng nữa, đó chính là có thêm một cái tay lau từ tự động mỗi lần login, cho nên là sẽ hạn chế cái việc là cái trống từ này bị bẩn khi mà chúng ta phát những cái băng cũ bị móc. Đây chỉ là phần trống từ của máy. Thì trống từ của cái loại dàn cơ này thì cũng rất là bền, nó hiếm khi nào mà bị mòn từ, gây ra những cái bệnh chẳng hạn là nhảy hình hoặc là mất tiếng hi-fi. Phần mạch điện bên phải này đó chính là mạch xử lý tín hiệu, và ở đây sử dụng là mạch một lớp, có cái phần chì hàng này hướng lên trên cho nên là cũng rất dễ sửa chữa.
Đây chính là cái bảng điều khiển của máy. Và cái bảng điều khiển này nó có cửa băng được điều khiển bởi một cái motor DC nhỏ. Đây chính là sợi dây tín hiệu. Sợi dây này sẽ cắm với mạch điều khiển chính của máy. Và cái cửa băng này sẽ được điều khiển chạy lên trượt xuống bằng cái motor này. Và đặc biệt hơn là cái cửa băng này có thể đẩy bằng tay nha. Ở đây nó có một cái bánh răng 2 tầng nè, có thể trượt rất là dễ dàng. Có thể là điều khiển bằng motor hoặc là có thể là đẩy bằng tay đều được. Ở đây nó còn có một vài công tắc dùng để nhận biết cửa đang đóng hay mở nữa. Thiết kế tuy đơn giản nhưng mà hoạt động hiệu quả. Đây chính là phần mạch điều khiển hiển thị và nhận lệnh. Ở đây có cảm biến phát hiện vật cản hay còn gọi là cảm biến tiệm cận hồng ngoại. Nó sẽ có hai bên, bên trái và bên phải, hai bên nè. Và mỗi bên này sẽ có hai phần tử hồng ngoại. Một bên là phát tín hiệu, một bên là thu lại tín hiệu. Cái nguyên tắc của nó là khi nó phát một cái chùm tia hồng ngoại ra thì nếu như không có vật cản thì sẽ không có tín hiệu thu về. Nhưng mà nếu như mà có vật cản phía trước này thì tín hiệu hồng ngoại nó sẽ được phản xạ và con sensor hồng ngoại này sẽ nhận và báo tín hiệu. Và đây nó có hai bên nè, bên trái bên phải nè. Nếu mà chúng ta đưa con băng gần cái cửa băng này thì nó phát hiện vật cản và nó sẽ điều khiển mở cái cửa ra. Tấm mạch to này đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống và điều khiển sạc vô cho các động cơ. Và sử dụng mạch một lớp cũng rất dễ sửa chữa. Cái phần mạch này có thể lật lên để sửa chữa rất dễ dàng. Chúng ta có thể là sửa chữa phần mạch điện cũng như là sửa chữa phần dàn cơ. Phần mạch điện này có cấu trúc cũng khá đơn giản, ít linh kiện. Đây chính là khu vực điều khiển sạc vô cho các động cơ. Ở đây sử dụng chip của Hitachi, họ HD. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này được thiết kế rất chắc chắn, rất ít những chi tiết được đúc bằng nhựa cho nên là chạy rất là ổn định. Một ưu điểm của loại dàn cơ này đó chính là sử dụng dây Cora chính là loại dây Cora có răng. Loại này không bị trượt, tua băng rất là khỏe cũng như là nó sẽ không bị trùng theo thời gian, chúng ta không cần phải thay mới. Và đây chính là motor loading. Motor này sẽ điều khiển tất cả các hoạt động trong dàn cơ và nó được ăn khớp trực tiếp với cam luôn, không có thông qua dây Cora khác. Và những cái hệ thống bánh răng cam này được thiết kế cũng rất tốt. Những dàn cơ của máy Hitachi có một đặc điểm chung đó chính là điều khiển phần hộc băng đẩy kéo băng ra vào thông qua cái chuyển động của motor cấp xăng. Đây chính là cái bánh răng của hộc băng nè, có tác dụng là đẩy kéo băng ra vào. Nó sẽ được điều khiển bằng cái motor cấp xăng pulley chính thông qua những cái bánh răng trung gian như vậy. Thì cách thiết kế như vậy là giúp cho vận chuyển băng êm và giảm thiểu rủi ro so với lại những cái loại mà sử dụng motor riêng biệt. Cái bộ cơ này dùng rất tốt. Từ trước đến nay khi mà sửa máy thì tôi chưa bao giờ ghi nhận một cái trường hợp hư hỏng nào liên quan đến phần bộ cơ này. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy Hitachi model là VTS10. Theo tôi thấy trong tất cả những model của Hitachi thì cái dòng model này là cho chất lượng tốt mà dùng bền ổn định. Lần sau tôi sẽ giới thiệu thêm về những model khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.